Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, cuộc sống nơi phố thị với những lo toan bộn bề nhiều khi khiến con người ta cảm thấy mệt mỏi và lạc lõng. Đặc biệt là với những người đang ở vào độ tuổi xế chiều, khi sức lực dần cạn kiệt, tâm hồn lại khao khát một nơi yên bình để quay về. Quê hương bỗng trở thành nơi duy nhất có thể mang lại sự an lành, là nơi để tìm lại chính mình. Nhưng liệu sự trở về ấy có phải là quyết định đúng đắn hay chỉ là một bước ngoặt để đối mặt với những nỗi niềm khác? Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Về quê của tác giả Lan Nguyên. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe truyện thật vui vẻ và ý nghĩa. Đừng quên ủng hộ Lúa Vàng bằng cách nhấn đăng ký, chia sẻ và bình luận dưới video quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Bây giờ chả biết trách ai, chỉ tự trách mình thôi. Ở đời chỉ cần vài ba cái biết thế thì cũng đã xong một kiếp người. Lão Sâm đang dằn dọc khó chịu trong người. Lão lấy điếu cày hút xoe xoé một hơi, ngửa mặt lên trời. Khói thuốc nghi ngút từ miệng ra như thể muốn đẩy cái cục đá nặng trình trịch ra ngoài. Biết thế, nhớ lại dễ thường đã hơn năm có lẽ, vợ chồng lão bán ngôi nhà ở phố thị rồi về quê. Căn hộ tuy trong ngách nhỏ thôi, nhưng bán đi cũng được cục tiền. Lão cầm tiền về quê. Chiều mùa thu, gió se se lạnh thổi qua khoảng sân rộng lát gạch đỏ au, mang theo mùi ngai ngái của đất mới sau cơn mưa rào buổi sáng. Cây bàng trước ngõ đã bắt đầu rụng lá. Từng chiếc lá vàng úa rơi lả tả trên mái ngói mũi hài đỏ thắm. Lão Sâm ngồi bệt dưới hiên nhà, đôi mắt xa xăm nhìn về phía cánh đồng lúa vừa gặt, chỉ còn trơ những gốc dạ xám bạc trong ánh hoàng hôn nhạt màu. Lão thở dài, tay cầm điếu cày quen thuộc rít một hơi dài. Tiếng xoe xoé vang lên trong không gian tĩnh lặng. Khói thuốc lào nghi ngút bay lên như cuộn lấy nỗi lòng nặng trĩu của lão. Ngửa mặt nhìn trời, lão buông một câu đầy chua chát. Biết thế. Những ký ức cũ chợt ùa về, rõ ràng như vừa mới hôm qua. Đã hơn một năm trôi qua kể từ ngày vợ chồng lão quyết định bán căn hộ nhỏ trong ngách hẹp nơi phố thị. Căn nhà ấy tuy chẳng rộng rãi gì, nhưng cũng đủ để lão gom về một khoản tiền kha khá. Khi trở về quê, lão tìm gặp ông anh cả. Mảnh đồi vườn rộng mênh mông của anh khiến lão nảy ra ý định xin xẻ một phần đất để dựng nhà. Ông anh chẳng do dự, vui vẻ đồng ý. Thế là lão lại nhờ thêm anh em con cháu giúp sức, rồi thuê thêm thợ. Chỉ trong vòng 3 tháng, ngôi nhà nhỏ xinh đã hoàn thành. Mái ngói đỏ tươi, hiên nhà rộng rãi, nối liền với gian bếp và nhà tắm khép kín. Khoảng sân lát gạch phía trước còn thoang thoảng mùi vôi vữa. Từng góc vườn đã được vợ lão tỉ mẩn trồng thêm mấy luống rau xanh. Cảnh vật tinh tươm đâu vào đấy. Lão nghĩ lần này chắc vợ chồng mình sẽ có những tháng ngày an nhàn, thảnh thơi giữa quê yên bình. Thế là xong, có ai đâu, chỉ vợ chồng lão ở. Còn vợ chồng đứa con lão, chúng nó ở phố, chứ đời nào chịu về quê. Nhớ lại lúc mới có ý định về quê ở, cả gia đình lão Sâm quây quần ở trong phòng khách. Ánh đèn vàng nhạt hắt lên khuôn mặt từng người. Cuộc họp gia đình được lão triệu tập để bàn chuyện bán nhà về quê. Lão mở lời. Tôi tính rồi, bán cái nhà này đi, về quê sống cho yên bình. Nhà quê đất rộng, không khí trong lành, vừa dưỡng già vừa thoải mái hơn phố thị ngột ngạt. Nghe xong bà vợ khẽ lắc đầu, đưa tay vuốt lại mái tóc. Anh tính kỹ đi nhá, kẻo sau lại trách em không nói trước. Sống ở đâu thì em cũng chịu được, nhưng chỉ sợ anh không quen. Quê thì dễ chịu thật, nhưng mình là người xa quê đã lâu ngày, anh trở về liệu có sống được hay không? Thường cái người gốc gác ở quê, xa quê lúc trở về quê lại khó sống, chứ hẳn người gốc phố như bọn em thì lại dễ. Mỗi khi về cơ gặp ai cũng cười tươi, chào to, thế là xong chứ gì. Lão nhíu mày nhìn thẳng vào vợ, cố giấu sự bực dọc. Sao lại không quen?
đất quê người làng mình cả, có gì mà không sống được. Anh này, người nhà quê cũng có cái hay, nhưng cũng có cái khó. Ai cũng thích chuyện phiếm, rồi họ hàng làng xóm không dự, vớ vẩn là bị nói ngay. Anh thử nghĩ mà xem, mỗi lần về quê có khi nào anh không kêu phiền phức đâu. Giờ mà ở hẳn mọi chuyện sẽ còn nhiều hơn thế đấy. Còn anh về thì nào là quan hệ họ hàng, xóm giềng, bạn xưa bạn học, việc làng việc họ, rồi các công việc hiếu hỉ miên man. Mình không có mặt, người ta lại nghĩ là mình khinh người, mà người nhà quê thì lại hay chấp. Thằng lớn ngồi gác chân, tay bấm điện thoại, vừa nghe vừa chen vào. Tùy bố nhá, cái nhà bây giờ tuy bé thôi, nhưng giữ thì khó, chứ bán thì lúc nào cũng được. Sợ nhất là bố mẹ về quê rồi, lỡ có chuyện gì khéo không có đường trở lại đây đâu đấy. Lão Sâm nghe thế lử mắt, á ra chiều ý. Mày nói bố mày không có cơ hội về với chúng mày lúc về già chứ gì. Lão nghĩ thế nhưng không nói ra. Lão bảo, tao bán cái nhà này đi, về quê xây cái nhà nho nhỏ, quá lắm cũng chỉ hết nửa số tiền, còn lại tao gửi tiết kiệm, hàng tháng lấy lãi ra. Tao với mẹ mày sống phong lưu, chả lo thứ gì. Ngày ngày nằm khệnh ra đọc sách, trồng hoa, hít thở không khí trong lành giữa thiên nhiên cho nó khỏe. Thằng lớn cướp lời, ôi rồi, bố nhầm rồi, không có khái niệm trong lành đâu nhá. Bố không thấy mỗi lần về quê, bố có dám mua rau mua cá ở quê ăn không? Rồi thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ phun tràn lan, lọ chai bao bì đựng thuốc vứt đầy ngoài bờ ruộng ấy. Rác thải thì cứ xả ra bờ sông vô tội vạ. Bố cứ như người trên mây ấy. Lão bảo, bây giờ dân tỉnh cũng có ý thức hơn rồi, đâu mãi như thế được chứ. Mày tính sống ở đây tắc đường kẹt xe, hiệu ứng nhà kính, đô thị thì bụi mịn, tiếng ồn, rồi tia cực tím, tuổi thọ chắc chắn giảm đi, mà bệnh tật thì lúc nào cũng đầy mình ấy. Bà vợ nghe hai bố con tranh luận thở dài. Về quê mà không phải bán nhà ở đây là phương án an toàn nhất. Hưu quê hay hưu phố chắc gì đã hơn nhau. Cuối cùng thì lão Sâm cũng tính gần đúng theo bài của vợ. Bán nhà số tiền chia 3 phần. Xây nhà ở quê, một phần mua căn hộ bình dân chung cư tại phố, phần nhỏ nhất gửi tiết kiệm phòng thân. Kể như thế cũng là tạm ổn. Để ý kỹ ý thích của người Việt mình, thường khi còn làm việc ở trên phố, còn khi hưu thì lại trở lại về quê, thậm chí muốn chết ở quê. Mình gốc gác ở đó, tình máu mủ ruột già, tình làng nghĩa xóm từ tấm bé. Chết quê bao giờ cũng có phần thật lòng hơn, ấm tình hơn đấy. Bây giờ chả biết trách ai, chỉ tự trách mình thôi. Biết thế ở đời, chỉ cần vài ba cái biết thế thì cũng đã xong một kiếp người. Lão Sâm đang dằn dọc khó chịu trong người. Lão lấy điếu cày hút xoe xoé một hơi, ngửa mặt lên trời, khói thuốc nghi ngút từ miệng ra, như thể muốn đẩy cái cục đá nặng chình trịch ra ngoài. Người quê vẫn còn nặng chuyện ăn uống, hơi một tí gì cũng có thể động mâm động bát được. Nào là dỗ chạp Tết nhất, nào cưới xin dựng nhà đã đành. Đằng này mua cái xe máy cũng ngả vài mâm, ốm nằm viện khi ra viện cũng phải vài ba mâm. Mặc dù tiền lo đi viện đã cạn, đã phải vay mượn mửa mặt ra rồi, không làm vài ba mâm ư? Thế lúc ốm đau nằm đấy, ai đưa đi viện? Khi nằm viện thì ai đến chăm? Khi cả nhà xúm vào lo người ốm, thì lúa vào kỳ gặt, không ai giúp để mọc mầm hết ngoài ruộng à? Vậy không có vài ba mâm, dăm 7 lít rượu thì có mà mặt mo. Rồi mỗi khi đi đâu xa về, đi du lịch vài ba ngày, về con đỗ đại học, con mới xin việc xong, hay đơn giản hơn, nhà có con chó ốm, con lợn ươn, cần thịt chứ để chôn đi nó phí ra. Nhà tát ao cá, tất tật cũng cứ là đánh chén. Rồi lại tính mời những ai, không mời những ai, là cả câu chuyện nhiêu khê. Mời người này bỏ người kia, hoặc để sót. Ôi thôi, người ta bóng gió cho thì nhục. Loại người chỉ biết vác dái đi ăn mòn đũa bát nhà người ta. Trước hôm lên nhà mới ít ngày, lão Sâm gọi bác cả năm nay đã ngoài 70 và bác hai cũng đã ngót tuổi ấy, lên bàn bạc xem mời những ai, làm bao nhiêu mâm, cô kiếc thế nào. Đầu tiên lão ngồi ghi danh sách, chỗ nào bác cả không nhớ thì bác hai nhớ, chớ bỏ sót là phiền hà lắm. Vâng,
Cái thằng này thì em thôi không mời. Nó tuy cùng học với em từ bé, nhưng mà có thân thiết gì đâu. Cả năm chả gặp nhau cũng hỏi thảo vài câu, làm gì mà phải mời. Bác cả nhăn mặt. Chú đi xa không biết đấy thôi, chứ ngày bố mình còn sống, chú ấy hay vào thăm lắm. Mỗi khi ốm đau, những lần Tết nhất mà anh cũng thân với chú ấy, cho nên theo anh, chú cứ phải mời. Vâng, thế thì còn cái ông này, lạ hoắc lạ hơ, mời làm gì? Bác hai lại bảo. Cái chú này chả biết gì. Nó không là gì với chú, nhưng hiện giờ nó làm trưởng thôn. Chú về làng sống không cầu cạnh đến nó thì sống với ai? À, ra thế. Hỏi một lúc lão Sầm chán quá bảo. Thôi, em xin nghe hai bác. Các bác tự ngắm nghía mời giúp em. Thấy ai cần thì mời. Đồng cũng không sao, chẳng qua là thêm bát thêm đũa chứ gì. Em là em mệt lắm rồi. Rồi bữa tân gia cũng xong xuôi vui vẻ. Mua cả con lợn nhỡ nhỡ về mổ. Mấy thằng cháu trong họ tự làm. Chúng thạo lắm. Từ chọc tiết, mổ xẻ, pha thịt, giá giò, tiết canh, lòng lợn. Cứ gọi là chạy băng băng. Lão Sâm chả phải làm gì ngoài việc tay bắt mặt mừng cầm chén rượu đi mời chiếu lệ từng mâm một. Cỗ diễn ra buổi trưa, buổi tối lại 3 mâm cố vét lại cho anh em con cháu. Tưng bừng đến khuya mới tan. Hôm trước lão Sâm dặn vợ. Này, em cứ cười tươi chào hỏi thôi, chứ đừng góp ý hoặc tham gia bất cứ việc gì nhé. Ở quê em biết rồi đấy, người ta nấu nướng, ăn uống khác mình nhiều lắm. Món nào ăn em cứ khen ngon cho anh. Thì khen. Tưởng gì chứ món khen thì dễ ợt. Lâu nay chả vẫn thế à? Vợ lão cười. Vài 3 tháng đầu cuộc sống nơi thôn quê cũng tạm gọi là êm đềm. Cứ vài 3 ngày, vợ lão lại tà xe máy lên chợ trung tâm xã mua thức ăn một lần. Ban đầu phải đi cùng với mấy bà chị dâu hoặc mấy đứa cháu, kẻo sợ ma cũ bắt nạt ma mới. Dần dần đi mãi cũng thành quen. Vợ lão bảo các thứ ở quê rẻ lắm, nên em cũng chả nỡ mặc cả. Họ bảo bao nhiêu mình trả bấy nhiêu, so với ở nhà mình thì vẫn còn rẻ chán. Lão bảo không nên thế, mặc dù chả đáng là bao, nhưng em cứ mặc cả. Nếu không họ lại nghĩ mình là dân đại gia, lần sau hỏi mua, họ cứ nói lống giá lên là toi. Cây giống ở xa mới về làng, hay được mời đi đánh chén kỳ cuộc, chả sót cuộc nào. Lão bảo vợ mình chịu khó đi tí, không lại bị cho là khinh người. Ít lâu sau vợ lão bảo em đi nhiều mệt lắm, ăn thì chả ăn được gì, mà chuyện thì chả biết chuyện gì mà nói. Người ta nói chuyện đồng ruộng gặt hái, ông nọ bà kia, mình cứ ngồi cười chửi mãi cũng chán. Lão bảo hay là bây giờ chỉ những cuộc chính thì em mới đi, còn thôi thì để anh. Người dân quê lấy ăn uống làm vui, chứ muốn chơi cũng chẳng có gì mà chơi, chả biết chơi gì. Có những hôm vào dịp bóng đá của đội tuyển Việt Nam, mấy gia đình họ hàng hoặc bạn bè cùng trang lứa tổ chức uống rượu xem bóng đá, lão lại được chèo kéo đi suốt. Nhiều khi cũng thấy phát mệt, nhưng cũng chưa biết phải làm sao. Một hôm đang trưa nghe tiếng điện thoại reo. Hóa ra ông anh cả của lão gọi điện bảo sang nhà gấp có chuyện. Lão tức tốc phóng xe máy đến nhà, gặp thấy ông anh mặt đang méo sạch mếu máo. Cháu nó đẻ chả ra gì. Thế là thế nào? Đẻ đứa con gái lại hở hàm ếch, khổ thế chứ. Thì ra đứa con dâu thứ hai đẻ lần 2. Lần đầu may được đứa gái lành lặn. Lão không biết nói gì để an ủi ông anh. Ngồi một lúc lão hỏi vu vơ. Quái lạ nhỉ, vợ chồng nó khỏe mạnh lành lặn, chứ có làm sao đâu mà lại thế nhỉ? Bà chị dâu sụt sịt. Chú chả biết đấy chứ, đận nó chữa mới có chưa đầy tháng đã dám đeo máy đi phun thuốc sâu. Hôm ấy về chả nôn mật xanh mật vàng ra. Thôi chắc là do bị ảnh hưởng thuốc sâu từ hôm ấy. Sao ngu gì mà ngu thế chứ lị. Ông anh vặn. Bà biết gì mà cứ cọt sọt, nói cho cẩn thận. Nhỡ ông bà thông gia nghe thấy thì lại rách việc. Liệu cái mồm đấy. Lão ôn tồn. Đàn bà lúc mới mang thai 3 tháng đầu không giữ gìn cẩn thận, bị cảm cúm có khi còn cũng bị khuyết tật đấy chứ. Chứ cứ dị thuốc sâu. Không khí trong nhà nặng như có đám. Lão bảo thế bây giờ chị sắp xếp công việc đi,
rồi em trở xuống bệnh viện thăm nó chứ. Chứ cô ngồi ở nhà mà than trách mãi à? Bà chị dâu mới lật đật đi sửa soạn. Trong thâm tâm lão cũng cho rằng nguyên do là cái thứ thuốc trừ sâu kia. Làm nhà nông mà không chịu tìm hiểu kỹ thuật sử dụng thuốc trừ sâu, diệt cỏ là bị trả giá ngay. Ngủ lắm. Trên đường xuống bệnh viện, bà chị dâu lão cứ cố nhoài người lên quát vào tai lão: Con gái con lứa lành lặn còn chả ăn ai, sứt môi lổi rốn sau này cho nó lấy. Rằng ở làng cùng tuổi con mẹ mày, mấy đứa đẻ con cũng hàm ếch hết rồi, đã biết thế mà không chừa. Trên bờ đê gió táp, lão nghe câu được câu trăng. Xuống tới nơi, đứa cháu dâu vừa nhìn thấy mẹ với chú òa lên khóc nức nở. Bà mẹ giàn giụa nước mắt, lão mới đẳng hắng: Thôi, phận nó đã thế rồi. Ai đẻ con ra chả muốn nó lành lặn, cũng chả đáng lo lắm đâu. Để sau này lớn chút rồi đi phẫu thuật. Bây giờ y học người ta giỏi lắm, không lo đâu. Thôi, nín đi. Lại nói về ngôi nhà của lão ở quê. Nó chỉ có 3 gian nhỏ thôi, nhưng tươm tất. Lão chủ trương không bày vẽ đồ đạc làm gì. Một cái giường, một cái tủ quần áo, một cái tivi có wifi nối mạng, một cái bàn và mấy cái ghế nhỏ di chuyển linh hoạt, đặt tùy chỗ để tiếp khách. Lão mang mấy quyển sách ra chưa kịp đọc, về quê tính đọc dần. Thi thoảng các ông trong làng đi qua đâu tiện tạt vào nhà lão. Bây giờ dân quê người ta cũng lịch sự bảo: Các ông cứ đi cả dép vào trong nhà không phải bỏ ra cho nó cách rách. Nói thế thì người ta lại càng ý tứ bỏ dép ra ngoài. Uống nước chè xanh là chính, thuốc lá thì lão mua sẵn vài bao để đấy, ai hút thì hút. Một hôm ông chú họ tuổi cũng hơn lão vài ba đốt bảo: Nên sắm cái điếu cày cháu ạ. Ở nhà quê đa số người ta hay hút thuốc lào. Ấy chết, nhà cháu nó ghét thuốc lào lắm. Thôi cứ thuốc lá là được. Anh tính xem lại đi, cái điếu cày anh cứ để ngoài hiên kia kìa. Ai muốn hút thì ra đó, chứ có hút trong nhà đâu mà anh ngại. Vâng, nhưng kiếm điếu cày ở đâu bây giờ? Ui dào, anh đồng ý thì mai tôi mang tặng anh một cái. Nghề làm điếu cày là nghề của tôi. Anh cứ hỏi xem cả làng, cả tổng này ai chả hút điếu của tôi làm. Sáng sớm hôm sau, ông chú họ mang cái điếu cày đến thật. Ông bảo: Tôi nói cho anh nghe này, đây là cái điếu tôi khắc rồng ẩn trong mây đấy nhá. Mà miệng điếu bịt bạc hẳn hoi đấy nhá. Anh có biết không, có người thích cái nõ cũng phải bỏng bạc, cái đấy thì dễ ợt. Nhưng mà tôi không thích. Cái nó đúng ra là phải bằng gỗ, khi hút hơi nó mới mát, chứ bịt bạc hút nóng bỏ bô ra chứ báo gì. Lão chỉ biết vâng vâng. Ông chú lại tra thuốc vào điếu bảo: Anh cứ thưởng lãm điếu xem, tôi nói có đúng không. Vợ lão ngồi trong nhà nhìn ra hiên, thấy thế nói vọng ra: Nhà cháu không biết hút thuốc lào đâu chú ạ. Về, cứ để cho anh ấy thử cái xem nào. Lão đánh liều. Ông chú châm đóm cho lão rít mạnh một hơi, rồi đứng dậy hò sống hò chết, nước mắt nước mũi vãi ra tóe loe. Ông chú cười khà khà: Chả mấy mà anh cũng lại thấy sướng cho mà xem. Rồi một hôm đánh chén nhà bác cả, hai ông anh vải 3 thằng cháu. Lão cao hứng rút ra một điếu xì gà giơ lên trước mặt, hỏi mọi người: Có biết đây là cái gì không? Tất cả chăm chú nhìn vào. Bác cả bảo: Trông như viên đạn đấy nhỉ. Bác hai thì bảo: Rõ chán, ai lại mang đạn theo người bao giờ. Thằng con bác cả thì tủm tỉm: Cháu lạ gì, xì gà chứ gì. Lêu lêu, xì gà để hút chứ gì, chú châm lên xem nào. Lão lấy bật lửa châm cho cháy, rồi trịnh trọng đưa cho bác cả bảo: Rít mạnh rồi ngậm hơi trong miệng thưởng thức, chứ đừng có nuốt khói như thuốc lào bác nhá. Bác cả ngửa cổ lên trời, rồi bỗng dúi điếu xì gà vào tay lão, vụt dậy chạy ra ngoài, ho sặc sụa. Tất cả đều cười. Rồi đến lượt bác hai. Ấy, cứ phải thứ tự thế, rồi sau mới đến lượt các cháu. Cái này thì lão dành rồi. Ở quê cái chữ tôn ti là nghiêm trọng lắm. Bác hai rít xong bảo: Ôi giời, khai như nước bỏ đáy ấy.
Thằng con bác cả đón điếu thuốc từ tay bác hai, cắm vào mồm rít lấy rít đẻ. Chả ra cái vị gì, thua thuốc lào của bố cháu. Đến thằng con bác hai rít xong nó huỵch toẹt. Cái món này chỉ có bọn ăn cướp được tiền mới dám xài. Bố biết không, một cái điếu này mua được gần 2 tạ thóc đấy bố ạ. Đang vui, lão chẳng nỡ mắng thằng cháu quen cái thói cạnh khóe này, mặc dù rất bực. Nhưng mấy hôm nay lão tức lắm. Nhà lão với nhà thằng cháu hay cạnh khóe đi chung một ngõ. Thằng này nó đầu tư mô hình vườn ao chuồng, mỗi lần ra vào ngõ toàn ngửi mùi cứt lợn nhà nó, đến váng cả óc. Lão nghĩ thôi thì kệ nó, ở quê chả chăn nuôi thì còn biết làm gì. Nhưng từ hôm qua đến nay lão không thể chịu được nhà thằng cháu để cái cống thoát nước chuồng lợn vỡ, nước chảy lênh láng lên mặt ngõ. Lão bảo nó cho thợ thay sửa ống thoát, nó cứ vâng vâng mài dài can thuồng. Thế mà 4-5 ngày rồi vẫn chưa chịu làm. Gọi nó lên gặp, lão gằn giọng: thế cháu còn để đến bao giờ mới sửa cái đường ống hả? Nó đủng đỉnh: chú cứ bình tĩnh đã, đang vào vụ gặt bận hết, có gọi được đứa thợ nào đâu. Mày xem thế nào thì phải làm đi, chứ mỗi lần đi qua tao chỉ trực buồn nôn thôi. Nó mới gắt: chú dân thành thị mới thế chứ, ở nhà chả ai người ta thấy làm sao cả. Nghe thấy vợ lão lên tiếng: cháu nói như thế là không được, dân nào thấy thối chả kinh. Cháu cố gắng làm đi, sạch ngõ thì sạch cả cho nhà cháu, chứ có phải mình nhà chú thím được hưởng đâu. Nó vằn mắt lên: thím là phận làm dâu, đừng có mà chõ vào chuyện nhà này. Cái thằng này hỗn. Nó đút tay túi quần thùng thẳng bỏ đi, không thèm chào ai. Lão tức lộn ruột nhưng cố nhịn. Sẽ phải nói với bố nó, may ra việc mới xong. Đêm qua lão uống rượu say khướt đến khuya mới về tới nhà. Để nguyên quần áo, lão đổ vật xuống giường. Nửa đêm lão lồm cồm dậy uống nước. Bò từ giường xuống, lão ngơ ngác: sao lại trống trơn thế này? Vợ lão đi đâu? Lão hoảng hốt nhìn quanh. Thì ra vợ lão đang nằm còng queo trên chiếc chiếu góc nhà. Lão hoang mang nhớ lại đêm qua say rượu ở nhà thằng bạn để trọm trong làng. Làm sao về được tới nhà? Hay ai đưa về? Lão cũng không nhớ nữa. Trong lúc chưa biết phải nói với vợ thế nào, lão mở ra sân. Ngoài trời ánh sáng nhờ nhờ. Thì ra là trăng cuối tháng, mảnh trăng nhợt nhạt vẫn treo chênh chếch lưng trời. Lão vơ lấy cái điếu cày nhồi thuốc, quẹt bật lửa ghé vào, rít một hơi giòn. Lão ngửa mặt lên trời nhả khói. Bỗng lão giật mình, từ bao giờ lão đã biết hút thuốc lào thuần thục như thế này. Đêm khuya gió thổi nhẹ, mang theo hơi lạnh từ cánh đồng vừa thu hoạch lùa qua những khe cửa, khiến không gian thêm phần u ám. Lão Sâm ngồi co ro trên chiếc ghế gỗ, tay gõ gõ vào mép điếu cày, ánh mắt mơ màng nhìn về xa xăm. Tính ra đã hơn 5 năm rưỡi từ ngày vợ chồng lão rời phố về quê. Lão tự hỏi mình đã làm được những gì trong chừng ấy thời gian. Lão cúi xuống nhìn mấy quyển sách nằm chỏng chơ trên kệ, những cuốn sách từng là niềm ao ước có thời gian đọc khi về quê, giờ đây phủ một lớp bụi mờ. Lão cúi đầu nhìn xuống chân, một lớp đất vàng úa dày cộm bám chặt lấy bàn chân lão. Móng chân đã dài, vàng khè như váng phèn bám chặt. Lão chật lưỡi, lật bàn tay mình lên. Các móng tay cứng đanh, thô ráp, cáu bẩn. Chúng chẳng khác gì bàn tay của những người nông dân quanh năm lam lũ trên đồng ruộng. Lão rùng mình tự hỏi, sao mình lại trở nên như thế này? Sao mọi thứ khác xa so với những gì mình đã từng nghĩ đến thế? Ngoài sân, gió thổi ù ù qua những kẽ lá, mang theo hơi sương lạnh buốt. Lão ngồi bần thần, chẳng dám quay vào giường. Ánh mắt lảng tránh những vệt sáng trăng hắt lên cửa sổ phòng ngủ, nơi vợ lão đang yên giấc. Hay có lẽ bà ấy vẫn chưa ngủ, cũng đang trằn trọc nghĩ ngợi về ông chồng, giờ đây chẳng khác nào một bóng hình lạc lõng giữa nơi quê nhà. Lão thở dài, những ký ức chiều hôm qua bỗng chốc quay về. Chỉ mới chiều qua, một chuyện đau lòng xảy ra ở cái làng nhỏ bé này. 3 thằng con trai mới lớn lớp 10 nghêu ngao rủ nhau ra sông tắm trong giờ tan học. Chúng cười đùa nô giỡn, rồi chẳng hay cả ba đã chìm nghỉm giữa dòng nước xoáy. Con sông quê lão mang một cái tên rất mỹ miều: sông thương mà nào có thương,
Mà sao sông ác nghiệt đến vậy? Mỗi năm nó nuốt chửng ít nhất một mạng người làng, mà toàn là trai gái mới lớn thôi. Lần này 3 thằng, thầy bảo đầu tiên một thằng nhìn thấy một thằng sặc nước chới với, thế là lao ra cứu. Ai dè bị thằng sắp chết đuối túm lấy tay dìm xuống. Thằng thứ ba lao ra tiếp, lại bị 2 thằng chấp chới túm tay. Sau một hồi vùng vẫy tuyệt vọng, cả 3 đều chìm nghỉm. Lúc ấy trên bờ chỉ có một thằng bé Câm đi chăn trâu nhìn thấy. Nó không biết làm gì, cứ chạy đi chạy lại trên bờ ú ớ kêu gào. Khi thấy cả 3 chìm hẳn, nó mới bỏ trâu chạy về trong làng. Gặp người đầu tiên là một bà trung niên. Nó túm lấy một tay chỉ ra bờ sông lôi đi, một tay giơ lên 3 ngón. Bà này không hiểu có chuyện gì, ghìm chân lại không muốn đi. Thằng Câm chỉ tay xuống cái ao bên cạnh, khua 2 tay lên trời khóc lóc. Lúc ấy bà mới hiểu, gào lên: "Ơi bà con ơi, bà con, ơi làng nước ơi, có người chết đuối, có người chết đuối ngoài sông kia kìa, bà con ơi." Nghe thế từ trong các con ngõ, dân làng rầm rập chạy theo thằng Câm về phía bờ sông. Trên bờ một đống quần áo, 3 chiếc xe đạp, 3 đôi dép, mà không thấy bóng đứa nào. Lúc ấy người ta mới hỏi nhau con nhà ai. Truy mãi thì ra là 3 thằng trên đường đi học về rủ nhau ra tắm. Khoảng 5 giờ chiều, mấy thanh niên giỏi bơi trong làng lao xuống sông, ngụp lặn chỗ thằng bé Câm chỉ dẫn. Sau chừng 15 phút, người ta lôi được cả 3 thằng lên. Có 2 thằng vẫn ôm chặt lấy nhau. Tiếng khóc của đám đàn bà, con gái tức thì nhất loạt rộ lên thảm thiết, không làm gì được nữa. Tim chúng đã ngừng đập. Đêm đã về khuya, bóng tối bao trùm cả làng quê, chỉ còn tiếng côn trùng rả rích từ những bụi cây ven đường, và thỉnh thoảng là tiếng gió thổi qua mang theo hơi lạnh từ con sông gần đó. Ánh trăng lưỡi liềm mờ nhạt hắt xuống sân kho của làng, nơi 3 cái xác nhỏ nằm im lìm trên những chiếc chiếu trải tạm được che chắn bằng mấy tấm vải cũ. Không gian tĩnh lặng u ám đến giận người. Lão Sâm lặng lẽ bước vào, đôi chân lấm bùn nặng trịch như không muốn bước tiếp. Trong ánh sáng leo lét của ngọn đèn dầu, lão nhìn thấy 3 cái xác nằm song song. Thân hình nhỏ bé giờ đây cứng đờ, lạnh ngắt. Một trong 3 đứa ấy là thằng Hoạt, con trai ông bạn nối khố từ thời ở chuồng của lão. Đứa trẻ từng theo chân bố đến nhà lão chơi, cười toe toét khi được lão cho mấy viên kẹo. Giờ đây nó nằm đó, khuôn mặt xanh xao, đôi môi tím tái, tựa như đang ngủ một giấc không bao giờ tỉnh lại. Người ta kể rằng nó là đứa đầu tiên lao ra cứu bạn, nhưng chính sự hoảng loạn của đứa sắp chết đã kéo nó xuống theo. Nghĩ đến đó, lão Sâm cảm thấy lồng ngực mình như bị bóp nghẹt. Lão cúi đầu chào mấy người già đang canh xác, rồi quay bước về nhà ông bạn. Đèn trong nhà đã tắt hết, chỉ còn gian phòng ngoài ánh sáng đèn dầu mờ mờ. Tiếng khóc nức nở vang lên từ trong nhà, đứt quãng, đau đớn. Khi bước vào, lão nhìn thấy vợ chồng ông bạn. Người vợ ngồi bó gối trong nóc nhà, đôi mắt trũng sâu đỏ hoe, nhìn chăm chăm vào ngọn đèn trước mặt, như thể chẳng còn sức để khóc thêm nữa. Ông bạn lão ngồi lặng bên chiếc bàn gỗ, tay cầm chai rượu, tóc rối bù, ánh mắt mờ đục và quầng thâm nặng trĩu. "Sâm đấy à?" Ông bạn ngẩng đầu lên, giọng khàn đặc vì khóc. "Ở lại với mình chút nhá, đừng về." Lão Sâm ngồi xuống, tay khẽ chạm vào chai rượu trên bàn, như muốn nói gì đó, nhưng lời nghẹn lại trong cổ họng. Cuối cùng lão chỉ thở dài. Ông bạn rót đầy ly rượu, đưa lên môi, uống một hơi cạn, nước mắt lại trào ra. Ông gục xuống bàn khóc như một đứa trẻ. "Con ơi, sao khổ thế này, con ơi!" Người vợ nghe tiếng lại òa khóc thành tiếng, ôm lấy chiếc khăn tang trắng để trên bàn, gục mặt vào đó. Lão Sâm ngồi im, hai tay nắm chặt, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay. Nỗi đau của người bạn như thấm vào người lão, khiến lão cảm thấy ngạt thở. Ông bạn đột ngột ngẩng lên, ném cái nhìn vô định về phía lão. "Sâm, cậu thử nói xem, sống ở đời có đáng không? Nó còn trẻ thế,
mới 15 tuổi, sao ông trời ác thế? Ông ác thế ạ Sâm ơi. Lão Sâm hắng giọng cố giữ bình tĩnh, nhưng giọng vẫn lạc đi. Ông bạn này, trẻ con nó dại dột, sông nước nguy hiểm, ai mà ngờ được. Nhưng mà thôi, cố gắng vì thằng lớn, nó cần ông lúc này đấy. Ông bạn lắc đầu, lại rót đầy ly rượu, nhưng lần này đặt trước mặt lão Sâm. Ông uống với tôi đi, đừng nói gì nữa. Chỉ uống thôi. Lão không nỡ từ chối. Lão cầm ly rượu uống cạn rồi rót tiếp. Tiếng khóc, tiếng thở dài và tiếng rượu chảy vào ly hòa vào không gian đặc quánh nỗi đau. Gió từ ngoài sân thổi vào, làm ngọn đèn dầu chập chờn, ánh sáng nhấp nháy trên khuôn mặt hằn sâu nếp nhăn của hai người đàn ông. Đêm mỗi lúc một lạnh hơn. Ngoài kia con sông vẫn lặng lẽ trôi. Nó mang cái tên sông Thương, nhưng giờ đây cái tên ấy chỉ khiến người ta cảm thấy chua xót. Trời rạng sáng, ánh nắng đầu ngày len lỏi qua khe cửa, hắt lên bức tường màu vôi cũ những vệt sáng lờ mờ. Gió sớm lùa qua hiên, mang theo hơi lạnh còn sót lại của đêm qua. Lão Sâm ngồi lặng thinh trên chiếc ghế mây, đôi mắt mỏi mệt nhìn ra khoảng sân trước nhà. Cây bàng già trụi lá, im lìm trong màn sương mỏng, thi thoảng vài chiếc lá khô lả tả rơi xuống đất, tiếng hắng giọng khe khẽ vang lên phía sau. Lão quay lại thấy vợ mình bước ra từ buồng trong, dáng điệu mệt mỏi rối xõa. Bà ngồi xuống chiếc ghế lạnh cạnh lão, không nói gì, chỉ cúi mặt, đôi vai khẽ rung lên từng chặp, tiếng thút thít nhỏ dần nhưng lại như những nhát dao cứa vào lòng lão. Lão thở dài, ngập ngừng nói: Anh xin lỗi em. Bà vợ lấy tay vuốt nhẹ khóe mắt, giọng khàn đặc: Sáng nay em muốn về trên ấy mấy ngày, anh có về hay ở lại cũng được, em chỉ muốn yên tĩnh một mình mà thôi. Lão cúi đầu, đôi tay run rẩy nắm chặt mép ghế. Không gian chìm trong im lặng, chỉ có tiếng gió thổi qua hàng tre ngoài ngõ. Lão tiếp tục, giọng đều đều nhưng nặng trĩu: Anh xin lỗi em. Kể từ ngày về quê đến giờ, anh cũng tự thấy mình tệ đi nhiều quá. Thôi, từ mai anh phải nghĩ cách sắp xếp lại cuộc sống. Em bỏ qua cho anh. Lão khẽ gật đầu. Em không trách anh, cũng không trách quyết định về quê, cũng chưa muốn nói gì với anh. Em chỉ muốn chúng ta xa nhau ít ngày để cùng nghĩ lại xem quyết định hưu quê của mình liệu có thực sự đúng không. Chỉ thế thôi. Lão nuốt khan định nói điều gì nhưng lại thôi. Trong đầu lão chợt vang lên câu nói của một nhà văn nào đó: đối với người nhà quê, kính trọng họ thì được, chứ bảo sống cùng với họ thì xin cứu. Lão cười gượng, ánh mắt đầy bất lực. Bà vợ đứng dậy chỉnh lại chiếc khăn quàng cổ, giọng bình thản: Lát nữa anh đưa em ra bến xe nhé. Mà hôm qua bà tổ trưởng tổ dân phố gọi, bảo nhà mình còn thiếu quỹ hỗ trợ lũ lụt, quỹ khuyến học, rồi cả quỹ chi bộ gì gì ấy nữa. Anh thu xếp mà nộp. Lão nhìn theo bóng bà bước vào trong, ánh mắt lấp lánh chút gì đó giống như tiếc nuối, hối hận. Lão đứng dậy, vươn vai, bước ra sân, tay khẽ với lấy chiếc điếu cày dựng ở góc hiên. Lão định rít một hơi cho khuây khỏa, nhưng nghĩ thế nào lại đặt xuống. Từ ngoài ngõ, tiếng loa phóng thanh chợt vang lên cắt ngang dòng suy nghĩ của lão. Các gia đình chú ý nhắc nhở con em mình không tự ý ra sông tắm, phòng tránh tai nạn đuối nước. Các gia đình chú ý nhắc nhở con em mình không tự ý ra sông tắm, phòng tránh tai nạn đuối nước. Lão ngẩng đầu nhìn lên trời, chân mây phía đông đang dần những vệt mây trắng ánh lên màu bạc, tựa như những mảnh vỡ của một giấc mơ tan tành. Trời hôm nay chắc sẽ nắng to, nhưng trong lòng lão mây mù vẫn phủ kín, không có cách nào xua đi được. Quý vị thân mến, người ta vẫn thường nói đường về quê không phải lúc nào cũng trải đầy hoa, và câu chuyện của lão Sâm là minh chứng cho sự thật ấy. Lão đã từng nghĩ rằng trở về quê sẽ mang lại cho mình một cuộc sống yên bình, thanh thản, nhưng thực tế lại không hề dễ dàng như lão tưởng.
những mối quan hệ họ hàng, làng xóm phức tạp, những xung đột nhỏ nhặt hàng ngày và cảm giác lạc lõng giữa chính quê hương mình đã khiến lão nhận ra cuộc sống không bao giờ là hoàn hảo dù ở bất cứ đâu. Câu chuyện của Lão Sâm nhắc nhở chúng ta rằng quyết định thay đổi cuộc sống không chỉ là thay đổi nơi ở, mà còn phải thay đổi cả suy nghĩ, cách ứng xử của bản thân. Quê nhà có thể là nơi ta sinh ra, nhưng để sống tốt và hạnh phúc ở đó cần có sự bao dung, thấu hiểu và khả năng thích nghi với những điều không hoàn hảo trong cuộc sống. Để tiếp theo chương trình đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Về Nhà của tác giả Vũ Thị Huyền Trang. Hôm đó thằng Vương đang chạy loanh quanh giành khách đi xe ôm thì thấy ông già bước xuống tàu. Khách xuống ga này toàn người quen trong xã. Tự nhiên lọt đâu ra một ông già lạ hoắc, trông hình dáng tiều tụy nhưng khuôn mặt thì lộ rõ vẻ thanh thản. Vương nhận ra ngay gã đàn ông say khướt mấy mươi năm trước khật khưỡng bước lên tàu rời bỏ quê hương. Ông già ngồi sau xe Vương không nói một lời, chỉ nhắm mắt ngửa mặt hít hà mùi gió đồng nồng vị phổ ra. Vương hỏi ông về đâu khi nhà cửa xưa để lại chỉ còn là cùi mục. Ông già bảo có lo gì chỗ ngủ, mắc một cái chõng là thành nhà, thành chốn nghỉ chân. Cuộc đời lang bạt dạy cho ông lấy vòm trời chung làm mái nhà riêng. Xa lạ mấy cũng hóa thành thân thuộc. Vậy mà giờ trở lại quê hương, ông chợt thấy mình ngơ ngác như một đứa trẻ. 40 năm trước làng nghèo sơ nghèo xác, đàn bà ngoài làm ruộng còn tranh thủ buôn bán ngoài ga tàu bến sông. Phúc 24 tuổi, chuyên đi đào giếng và lợp nhà thuê. Tiền không có, dân làng trả công gã bằng vài bát gạo, vài đấu sắn, cũng có khi là sâu cá rô giòn mới tát được ở ngoài đầm. Phúc nhận hết, mang về thêm thắt vào bữa cơm của mẹ. Nhà chỉ có hai mẹ con nên bữa cơm nhiều hôm thưa thớt tiếng nói cười. Nồi cá kho mặn chát, ăn với cơm độn sắn cũng đủ ấm bụng phận nghèo. Ăn xong, Phúc ra giếng múc nước rửa bát, tiện quét luôn rong rêu thềm trước thềm sau, kẻo sợ mẹ ngã trượt chân. Tối người ta đi hẹn hò tán gái ngoài gốc đa đầu làng. Chỉ có Phúc ru rú ở nhà sâu kim cho mẹ may vá kiếm thêm tiền. Điện mới về làng đỏ quạch, Phúc gù lưng ngồi đan sọt, thỉnh thoảng lại ngửa cổ, nhìn thứ ánh sáng mờ ảo nhức nhối. Nhiều lần Phúc bảo mẹ đừng khâu vá trong đêm tối nữa, mắt mấy mà mờ. Mẹ cười bảo kiếm đồng ra đồng vào, phải chịu khó khổ cực chứ sao. Có hôm mua đâu được tấm vải trắng tinh khôi, mẹ nâng niu trên tay ngắm vuốt từng thớ vải. Mẹ nói vải này may áo dài cho con dâu tương lai thì tuyệt. Phúc cười, nghĩ mình không biết tán gái thì lấy đâu ra con dâu cho mẹ. Ấy vậy mà nhà nào có con gái cũng muốn gả cho Phúc. Dân làng khen Phúc vừa chỉn chu làm ăn, lại hết lòng thương yêu mẹ. Trai làng này mấy ai được như Phúc. Ngó cây dáng lụi cụi lập lại mái nhà mùa mưa, đan lại hàng rào giữa trưa nắng nóng, lội bì bõm giữa đồng đêm soi cua ếch. Người ta nói Phúc chăm hết cả phần người khác. Con gái trong làng sợ mình không xứng nên chẳng dám lại gần. Cũng có cô bảo chả thèm, Phúc thương mẹ thế thì chật chội tim, còn đâu phần để thương người khác. Phúc hình như cũng chẳng bận tâm gì. Đi làm xong là vội về nhà để chăm mấy xào vườn, để rau củ mùa nào cũng có. Bà cụ hàng xóm lần nào gặp cũng giày la: lấy vợ đi con ơi, có người đỡ đần và bầu bạn khuya sớm cho đỡ cực. Phúc chỉ cười, nghĩ nhà mình nghèo, đã chắc gì ai đủ can đảm mà thương. Con gái ai cũng sợ khổ, mình lấy người ta mà không mang lại hạnh phúc thì thà ở một mình. Chỉ có bà mẹ vẫn thường mường tượng gia cảnh giữa bữa chiều mặn chát cá kho, có thêm một người con dâu vui vẻ ngồi đầu nồi xới cơm. Nghèo nhưng vui,
mấy mẹ con sẽ quây quần sống bên nhau đầm ấm. Những ước mơ đó chưa cập bến thì Phúc bỗng dưng đổ đốn. Người làng bảo thằng đó như đã được thay máu hoàn toàn. Kể từ ngày Phúc sang bên kia sông đào giếng thuê, rồi theo đám thanh niên luồn sâu vào rừng tìm tầm gửi. Phúc nghe tụi nó nói loại tầm gửi gạo quý lắm, hái mang bán cho nhà giàu dưới xuôi làm thuốc rất được tiền. Mà tầm gửi mọc trên những cây gạo ngoài bìa rừng đều đã được thu hái hết rồi, chỉ còn cách luồn sâu tìm những cây gạo lâu năm có thân cây to, cả vài người ôm không xuể. Thế nào trên ngọn cũng có loại tầm gửi quý, là cơm gạo, là vải vóc, là những khoản tiền không nhỏ trang trải cuộc sống gia đình. Phúc thấy ham, dù gì cũng hơn chán cái nghề đào giếng. Lưng Phúc đau nhừ, người ám toàn khí lạnh trong lòng đất. Quanh năm ngó nhìn vòm trời chật chội qua thành giếng. Nhà mẹ bao năm mùa mưa nào cũng dột, mà Phúc vẫn chẳng thể kiếm đủ tiền dựng căn nhà mới. Chuyện vợ con lại càng ngày càng xa vời. Nếu đổi được đời nhờ tầm gửi thì xá gì mà không thử một chuyến xem thực hư thế nào. Biết đâu trời thương. Phúc khăn gói lên đường, vài bộ quần áo, ít lương thực, tưởng thế thôi là đủ. Đám thanh niên phá lên cười sặc sụa. Chúng bảo quần áo có thể chả cần thay, ở trong rừng thì cần sạch với ai. Gặp suối ở đâu thì nhào xuống tắm, quần áo giặt luôn treo trên đầu, gậy vác trên vai đi nửa ngày là khô. Gạo thì chẳng cần nhiều, săn chim săn thú rừng đủ lo được cái ăn. Trong rừng chỉ thiếu có men say, nên đứa nào cũng mang theo toàn rượu. Mới đầu Phúc không ham thứ nước cay nồng, uống vào đến đâu cơn đau đầu bùng lên đến đó. Nhưng đi rừng buồn quá, suốt ngày chỉ có gió bạt qua tai và tiếng chim kêu thảng thốt trên đầu. Tầm gửi đâu chẳng thấy, mà chỉ thấy lòng nôn nao nhớ mẹ, nhớ nhà. Những lúc nghỉ chân nằm gối đầu lên thảm cỏ, chợt nhớ thương phận mình nghèo. Nghe bạn đường rủ rê, Phúc bắt đầu tập tọng mượn rượu giải sầu. Đợt đi rừng đầu tiên, số tầm gửi thu được không nhiều, nhưng dẫu sao ngày công cũng khá hơn đào giếng thuê. Lại thêm cảnh sống trong phóng khoáng với núi rừng, với bạn đường và hơi men chónh choáng, nên Phúc thấy ham. Nghỉ ở nhà vài ngày, Phúc lại khăn gói theo chúng bạn, dù mẹ già hết sức can ngăn. Đám thanh niên còn nghĩ ra cách cấy tầm gửi lên những thân cây gạo để gây giống chờ mùa thu hoạch. Những chuyến đi sau này ngày càng dài hơn chuyến trước. Mẹ già ở nhà mỏi mắt chờ trông. Cho đến mùa mưa năm ấy, giông bão ập xuống tốc ngược những nóc nhà. Mẹ già không biết cậy nhờ ai, đành tự leo lên mái nhà để lợp lại. Năm ấy Phúc mất mẹ khi gió quật bà từ trên cao xuống đất. Người ta đồn nhau, chuyến đó Phúc kiếm được cây tầm gửi lạ, lá như màu máu. Đó cũng là chuyến đi rừng cuối cùng. Phúc không bao giờ nhắc về tầm gửi nữa. Suốt ngày chỉ ngồi uống rượu dưới mái nhà thủng một lỗ to như lòng giếng, uống triền miên cho đến khi say xỉn nằm vật ra đất mộng mị, nghĩ về cuộc đời có mẹ. Một buổi chiều hoàng hôn rực đỏ, thằng nhỏ Vương ngồi xin ăn ở nhà ga đã thấy Phúc ngật ngưỡng bước lên tàu. Ga chiều chập choạng dáng người say. Vương giờ cũng say, phận mồ côi màn trời chiếu đất. Ngày làm vài cuốc xe ôm, tối về ngủ ngoài lán chợ. Cũng có nhà đây chưa, nhưng đất là đất mượn. Đợt vừa rồi khu công nghiệp về gần, giá đất đền bù cao nên người ta đòi đất. Họ dẹp bỏ cái nhà cấp 4 xây bằng gạch xỉ, từng là tổ ấm đơn độc của Vương. Nhiều người xui Vương cứ dựng lều trên mảnh đất nhà ông Phúc mà ở. Bỏ đi mấy chục năm biết khi nào về. Xã mấy lần tính tịch thu đất hoang, bán đấu giá xung quỹ xây dựng đường xá. Nhưng nghe nói hồn bà mẹ chết thiêng, cứ hễ ai ngó dòm động đến đất đai là gặp hết xui xẻo này đến xui xẻo khác. Họ nghĩ chắc bà giữ lại cho con trai lúc về già. Mà chắc gì người con ấy đã về, có còn sống
cũng đã 2 thứ tóc. Ấy thế mà về thật. Hôm ngồi sau xe, ông Dạ Phúc ngửi thấy mùi sương gió phả ra từ mái tóc cứng đờ của Vương. Ông già như lần đầu tiên nhìn thấy gái của mình, gầy, lõm sâu, đen đúa bụi đường, và thảng thốt buồn qua gái của Vương. Tối đó hai người nhóm một đống lửa nhỏ từ chính đống củi mục nát còn lại sau từng ấy năm trời trên mảnh đất xưa. Mấy con cá khô, cút rượu trắng, thêm túm muối trắng xin được từ nhà hàng xóm, cũng thành một cuộc nhậu đủ say. Chừng rượu vừa ngấm là men cay đắng cuộc đời cũng đến độ nồng. Họ cứ kể mãi cho đến khi lửa đã tàn, tro đã nguội, và trên mắt từng người ướt nhoẹt. Chắc là vì sương đêm. Mùa thu nơi này lạnh tê tái lúc về đêm là vậy. Một căn nhà mới được xây lên bằng số tiền còn lại sau một đời phiêu bạt của ông già. Vương nghĩ chở xe ôm vài tháng đến phụ ông già trông coi vật liệu, phát quang vườn hoang, trồng lại cây ăn quả. Dân làng bảo, già rồi còn mong gì được ăn quả mà trồng. Ông già cười, tôi không ăn thì cũng đã có người khác hái, lo gì. Người khác ấy, ông già nghĩ tới Vương. Bằng tuổi ông ngày xưa, Vương giờ cũng lầm lũi giữa cuộc đời không cha không mẹ, bệnh tật ốm đau cũng chẳng ai dòm ngó. Nếu chẳng may cảm gió nằm chết bên góc quán vệ đường, cũng chỉ biết nhờ lòng tốt người dưng thắp cho một nén nhang. Hồi ông còn ở làng, lạ gì thằng nhỏ Vương suốt ngày đi xin ăn ngoài chợ, mà hồi ấy đâu ai biết tên nó là gì, người ta vẫn gọi nó là thằng Mọi. Cũng có hôm đi đào giếng thuê về, ông già từng lôi nó về nhà ăn cơm, tắm giặt. Mẹ ông từng cắt tóc, gội đầu và khâu vá lại mấy bộ quần áo rách cho thằng nhỏ. Giờ nhìn thấy Vương là ông nhìn thấy rõ rệt từng tầng ký ức, như có dáng mẹ đang hiện hữu cặm cụi. Lầm lũi đâu đây, vừa thân thuộc lại vừa xa xăm quá. Mỗi lần nghĩ về mẹ, lòng ông thêm một lần đau. Giá như đừng vì giấc mộng tầm gửi giàu sang, thì biết đâu đến tận bây giờ ông vẫn còn có mẹ. Bao nhiêu năm ông không muốn về lại chốn xưa, cũng chỉ vì chẳng thể quên được cái cảm giác tội lỗi đầy ám ảnh. Giờ thì ông sắp được gặp mẹ rồi, phải dựng lại căn nhà, chăm lại mảnh vườn để có thể mỉm cười khi gặp mẹ nơi chín suối. Chừng nào nhắm mắt xuôi tay, ông tính nhờ Vương ở lại căn nhà lo hương khói. Thực ra đó chỉ là cái cớ để bao bọc, níu chân một kẻ bơ vơ không mảnh đất cắm rủi. Xây nhà xong, dân làng kéo đến mừng cho người trở lại. Quà về nhà mới là cây chổi, cái phích, bộ tách trà hay vài 3 cân gạo. Lệ ở làng này bao năm vẫn vậy, chỉ có điều lần này họ mừng thêm cả phần thằng Vương đã có chỗ nương thân. Cây cối trong vườn sau vài trận mưa đã hồi xanh, rồi sẽ bám rễ, chồi cành, đơm hoa, kết trái. Ông già thuê người về lập bàn thờ, bốc bát hương thờ mẹ. Sau mấy chục năm trời tay run run thắp những que hương đầu tiên kính mẹ, mà nước mắt thì đã cạn khô. Từ thuở rời xứ bơ vơ, Vương đứng lảng vảng ngoài sân, ngó cái dáng lưng gậy khô đét mà thương ông già đến thắt lòng. Tưởng như chỉ một cơn gió cũng có thể xô ông ngã xuống. Ông xương thịt đó, nhưng cũng chỉ như một hình hài bằng cát bụi mà thôi. Ông già vẫy Vương vào, bảo thắp một nén nhang cho mẹ đi con. Mấy hôm nay ông hay gọi Vương là con thân mật thế. Kể ra ngày xưa ông chỉn chu lấy vợ, thì con ông bây giờ cũng xấp xỉ tuổi Vương. Hành trình cuối cùng của cuộc đời lang bạt chính là trở về nhà. Trong hành trình ấy, ông đã không đơn độc. Quý vị thân mến, người ta vẫn nói cuối cùng nơi ta muốn về nhất vẫn là nhà. Câu chuyện của ông Dạ Phúc là minh chứng cho điều ấy.
Sau 40 năm phiêu bạt, trải qua biết bao khó khăn, lạc lõng và cả những sai lầm trong quá khứ, cuối cùng ông cũng trở về nơi mình đã bỏ xứ năm xưa. Trở về để tìm lại chính mình, để tìm lại những kỷ niệm và tìm lại tình yêu thương đã từng đánh mất. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta rằng dù cuộc đời có đẩy chúng ta đi xa đến đâu, dù ta có mắc bao nhiêu lỗi lầm, thì vẫn luôn có một nơi gọi là nhà, một nơi đầy ắp tình thương để chúng ta trở về. Nơi đó không chỉ là mái nhà với 4 bức tường, mà còn là những con người, những tình cảm chân thành, là nơi ta có thể tìm thấy sự thanh thản sau những giông bão cuộc đời. Ông Phúc trở về không chỉ để tìm lại chính mình, mà còn để gieo hy vọng cho Vương, cho những người trẻ như Vương, những người đang lạc lõng giữa cuộc đời. Hành trình cuối cùng của ông Phúc không chỉ là trở về của một con người, mà còn là sự trở về của niềm tin vào tình người, vào những điều tốt đẹp dù nhỏ bé nhưng quý giá vô cùng. Quý vị thân mến, thời lượng video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Kính chào và hẹn gặp lại.